Nâng kẹo ngán rồi. Con thèm. Nó bất khai. Bất khai lụ ban thịt bò. Mong cuốn mong phèm là món không. Ba không? Làm chở nó mà. Còn đó là màu làm Chi tiết luôn à? cây mềm.
Tao ăn này nè. Tao nó hay mà. Bia, số thôn bia. Miên nó mong miên cho mặt kéo. Mỗi con Tiền muối. Con nào? Tiền muối ngon muối à? Lý à, làm với thạch tiên. phun phun ngon nữa. Cuốn miên không? Không cho mặt của ấy. Ở đây có phun.
miếng thiêu à? Sang miếng thiêu à? Lấy thu bò. Cái chan là anh bỏ con không? lấy à tu càng bay máu cho à tăng cái tay một tu càng bay đi cả nói sao đó